Xin chào tất cả mọi người. Đây sẽ là video đầu tiên trong loạt video review tất cả những sản phẩm ảo thuật mà hiện tại mình đang sở hữu và sử dụng. Đến với cả video đầu tiên lần này, chúng ta sẽ cùng review một sản phẩm rất nổi tiếng trong giới ảo thuật, đó chính là sản phẩm Spider-Pen Pro, được sáng tạo và phát hành bởi Giga Magica. Trước khi hiểu Spider-Pen Pro là gì thì chúng ta cần phải hiểu một khái niệm ở trong ảo thuật, đó chính là IT. IT là cụm từ viết tắt của Invisible Thread, hay có nghĩa là dây tàng hình. Đối với cả những bạn đã tìm hiểu và chơi bộ môn ảo thuật này thì IT sẽ không còn là một khái niệm quá xa lạ đối với cả các bạn. Thì IT ở đây là một loại dây đặc biệt được sử dụng trong những tiết mục ảo thuật bay và điều khiển đồ vật, ví dụ như là nhẫn bay, giấy bay, bông hồng bay và khăn bay. Thì Spider-Pen Pro ở đây là một sản phẩm sử dụng dây IT nhưng kết hợp với công nghệ bằng mạch và motor để có thể thực hiện được những tiết mục ảo thuật có hiệu ứng rất cao và tốt hơn rất nhiều so với cả việc mà bạn sử dụng dây IT thông thường. Giờ chúng ta cùng đi vào sản phẩm nhé. Và Spider-Pen Pro sẽ có 3 phần chính. Phần đầu tiên là phần mũi. Thì phần mũi bao gồm một bộ phận đầu bút và một khay để đựng một đầu pin 3A. Ở đây đầu bút thì có thể viết được như một chiếc bút thông thường. Bạn hoàn toàn có thể sử dụng chiếc bút này để diễn những tiết mục cần khán giả ký tên hay là đánh dấu vào những lá bài hay đồng xu. Phần thứ hai sẽ là phần thân bút. Thì phần thân bút sẽ có một khung để đựng đầu pin còn lại của pin 3A, sẽ chứa một mạch để chạy motor. Phần cuối cùng sẽ là phần nắp bút. Thì phần nắp bút chứa một cuộn dây IT được nối với cả một đầu xoay motor và một nắp để cố định dây. Và hiện tại trên thị trường sẽ không chỉ có một loại mặt hàng đâu, mà sẽ có tới tận 2 loại mặt hàng liền. Và cái nào sẽ là thật giả? Chúng ta cùng đi phân tích nhé. Ở phần bao bì và đóng gói thì các bạn hầu như sẽ không dễ dàng để có thể phân biệt được đâu là hàng thật và đâu là hàng fake, vì về hình thức thì rất giống nhau. Đặc điểm duy nhất khi các bạn chưa bóc sản phẩm ra đó chính là phân biệt qua nắp của bút. Thì ở phiên bản thật thì màu nắp bút sẽ là màu ghi, và phiên bản fake thì sẽ là màu trắng đục. Và khi các bạn đã sở hữu sản phẩm trên tay và bóc sản phẩm ra thì các bạn sẽ nhận thấy một số điều như sau. Ví dụ, khay đựng pin ở phiên bản thật sẽ có một lớp mài mịn để các bạn có thể dễ dàng rút ra và thay pin hoặc là đóng vào. Còn phiên bản fake thì bề mặt này khá gồ ghề, thậm chí là khá rít và rất dễ bị kẹt khi các bạn không sử dụng một thời gian lâu. Thứ hai là đầu cuốn dây IT. Thì ở phiên bản thật, đầu cuốn sẽ to hơn một chút và chữ X ở bên dưới sẽ khá là khít với chân motor nên có thể quay một cách hoàn hảo. Còn ở phiên bản fake thì đầu sẽ bé hơn một chút và chữ X thì lại không được chắc chắn và không khớp cùng với motor lắm, nên dẫn đến hiện tượng ly tâm khi quay, khiến cho dây rất dễ bị trượt ra ngoài. Còn về phần motor thì motor ở phiên bản thật sẽ được thiết kế với một lực xoay vừa đủ, giúp cho bạn di chuyển rất xa khỏi vật bay và cũng sẽ không khiến cho dây bị chịu lực nhiều và dẫn đến đứt dây. Thậm chí motor có thể tự động ngắt sau 30 giây. Nếu như các bạn để ý và trau chuốt trong lúc trình diễn thì các bạn hoàn toàn có thể kết thúc màn biểu diễn trên tay của khán giả một cách rất tự nhiên và thực sự hiệu quả. Còn đối với motor của phiên bản fake thì xoay khá là nhanh và sẽ rất dễ làm đứt dây trong quá trình biểu diễn. Còn về thời gian tự động ngắt sẽ là 10 giây, nên về cơ bản là khá là ngắn, đôi lúc sẽ khá bất tiện cho bạn khi bạn không quen với cả điều này. Vậy là chúng ta đã cùng nhau so sánh giữa hai sản phẩm real và sản phẩm fake. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nhận xét về mặt giá thành và hiệu quả sử dụng của hai sản phẩm này nhé. Thì đối với giá thành thì chúng ta sẽ chỉ tìm thấy sản phẩm real tại thị trường của Mỹ với những trang như là eBay hay là Amazon thì với mức giá là 100 đô la Mỹ, tương đương với 2.300.000 tiền Việt Nam. Còn với sản phẩm fake thì bạn chỉ phải bỏ ra là 130 nhân dân tệ, tương đương với 455.000 qua những trang thương mại điện tử như là Taobao hoặc là AliExpress. Theo như chúng ta thấy thì giá của sản phẩm fake sẽ chỉ bằng 1/4 sản phẩm real. Còn hiệu quả sử dụng thì đối với một sản phẩm real, theo như mình đánh giá thì mình sẽ có cảm giác an toàn hơn so với các sản phẩm fake.
Bởi vì khi diễn, bạn sẽ không cần phải lo về chuyện là dây nó sẽ bị đứt bất cứ lúc nào, và tiếng motor nó sẽ không quá to để khiến cho khán giả có thể nghe thấy. Và đánh giá chung quy về hai sản phẩm thì mình nghĩ đương nhiên một sản phẩm real sẽ tốt hơn một sản phẩm fake. Rõ ràng là về tất cả những cái ứng dụng mà nó có thể đem lại, nhưng thật sự thì sự khác biệt nó cũng không quá chênh lệch. Vậy nên các bạn vẫn có thể cân nhắc về việc mua và trải nghiệm thử một sản phẩm fake trước khi bạn định bỏ tiền ra để mua một sản phẩm real với một số tiền khá lớn như vậy. Và đương nhiên thì nó cũng tùy thuộc vào hoàn cảnh mà bạn chơi ảo thuật. Ví dụ như bạn chỉ chơi cho vui, hoặc là bạn thật sự nghiêm túc với cả bộ môn này. Và mình có một lời khuyên để cho những bạn muốn trải nghiệm sản phẩm fake. Thì đối với mình, sau khi mà mình đã tự đúc kết được những điều mà mình có thể cải tiến được lên, thì mình rút ra được 3 cái để bạn có thể có một trải nghiệm thật sự tốt khi mà bạn mua một sản phẩm fake. Bạn chỉ cần làm theo 3 bước này thôi. Thì bước đầu tiên là tra dầu hoặc là dầu RP7 và trục xoay của máy. Bước thứ hai là bạn hoàn toàn có thể mua một cuộn dây thay thế của Spiderman Pro và thay thế hoàn toàn cuộn dây gốc ở trong bản fake. Tại vì ở đây Gigamasica cũng có bán một sản phẩm thay thế để bạn có thể thay thế được cái sản phẩm này. Và bước thứ ba là dùng wax chính hãng của Gigamasica. Thì cái wax này tại sao mình lại phải dùng chính hãng? Bởi vì khi dùng chính hãng thì bản thân cái wax sẽ khá là dính. Nó sẽ vẫn mềm và dính vào những cái mặt phẳng và những cái đồ vật, trong khi những cái wax fake thì không làm được chuyện này. Mà cái giá thành tổng cộng bạn bỏ ra thì nó cũng sẽ chỉ rơi vào tầm khoảng trên dưới 1 triệu đồng, và nó cũng chưa bằng được cái sản phẩm gốc. Tuy nhiên đây chỉ là một cách tạm thời, vì bạn vẫn phải để ý đến những điều như kiểu là cái motor nó kêu khá là to, và cái motor sẽ tự động ngắt trong vòng 10 giây. Nên là đây sẽ là một lời khuyên dành cho những bạn muốn có một trải nghiệm tốt mà không cần phải bỏ ra số tiền là 100 đô hay là 2.300.000 đồng tiền Việt Nam. Vậy là đã kết thúc phần review sản phẩm Spiderman Pro của Gigamasica ở đây. Và mình rất mong là cái video này sẽ đem lại những thông tin hữu ích và cần thiết dành cho những bạn đã và đang quan tâm đến cái sản phẩm và có ý định là sẽ mua cho mình một sản phẩm để trải nghiệm. Và thời gian tới mình sẽ làm ra những video về những sản phẩm mà hiện tại mình đang sử dụng và đang sở hữu. Nên rất mong các bạn sẽ quay lại và đón xem những video tiếp theo nhé. Xin cảm ơn, mình là Arthur.